Rồi hello anh em, nay lên cho anh em xem tham khảo bướm 3,4 kg, lông mới tài tốt ha. Con này đóng mầm dâu ba chia ha. Con này mình có nước nuôi sơ sơ nha anh em nào hợp đem về chăm thêm ha. Con này mình để cho anh em 2 củ ha, bên mình bao phí ship rồi, anh em ưng alo cho mình. Cán dán chi tiết đầy đủ bên vô la nha anh em. Ở đây mưa mới xong luôn anh em ơi. Giờ anh em nào hợp liên hệ số điện thoại trên màn hình.